Người chồng dẫn theo một người phụ nữ xa lạ về nhà, trong tay còn bế theo đứa con của họ. Điều này khiến người vợ cả trong lòng tràn ngập phẫn nộ. Người chồng đã kết hôn với người vợ thứ hai được 2 năm. Nhưng đến bây giờ cô ấy mới biết được sự thật này. Giờ đây anh ta chỉ có thể dẫn theo 2 đứa trẻ rời khỏi nơi này, chuyển ra ngoài sống riêng. Sakina mang theo 2 đứa con cùng mẹ chồng, sống trong căn nhà tạm bợ, đơn sơ này. Họ sinh sống bằng nghề chăn cừu. Cô con gái út vừa mới chào đời được 3 tháng, nhưng 3 tháng trước, họ vẫn chưa chuyển đến đây. Cách đây không lâu, người chồng Karim đã ra ngoài làm thuê để kiếm tiền phụ giúp gia đình. Sakina và mẹ chồng buộc phải đối mặt với những khó khăn trong sinh hoạt hàng ngày, bao gồm việc chăm sóc con cái và trông nom đàn cừu trong nhà. Đôi khi giữa mẹ chồng và nàng dâu cũng xảy ra những mâu thuẫn. Trên con đường dưới chân núi, một chiếc xe nhỏ từ từ chạy ngang qua, khiến Sakina trong lòng tràn đầy hy vọng. Biết đâu đó chính là xe của chồng cô. Cô giúp con gái Roya mang giày vào, chuẩn bị để con ra ngoài xem thử liệu có phải là cha của con đã trở về hay không. Roya đầy háo hức chạy vội ra ngoài, trong lòng tràn ngập nỗi nhớ mong cha mình. Roya cất tiếng gọi, bố ơi, rồi tiếp tục men theo con đường núi gập ghềnh phía trước. Nhà của họ nằm ở một nơi khá hẻo lánh, địa hình lại cao, nên khi đi lại phải vô cùng cẩn thận. Từ đây có thể nhìn bao quát xung quanh, cũng là con đường mà cha cô sẽ đi qua khi trở về. Cô bé quyết định ngồi ở đây chờ cha xuất hiện. Bất chợt, phía xa xuất hiện một bóng dáng quen thuộc. Đó chính là cha cô bé, Karim. Roya men theo sườn dốc, cẩn thận bước tới để đón cha. Phía sau cha cô còn có một người phụ nữ xa lạ. Người phụ nữ ấy còn bế theo một đứa trẻ, nhưng lúc này Roya vẫn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra. Sau khi cha và con gái đoàn tụ trên sườn núi, anh liền dẫn Roya cùng trở về nhà. Người mẹ đang chuẩn bị nấu ăn. Khi thấy con trở về, bà vội vàng đứng dậy ra đón. Lúc này, Sakina nhìn thấy chồng mình còn dẫn theo một người phụ nữ xa lạ về nhà. Trong lòng cô bắt đầu nảy sinh nghi ngờ. Sakina cau chặt mày, lên tiếng chất vấn chồng, người phụ nữ bên cạnh anh là ai? Karim nhận ra sự bất mãn của vợ, trước tiên bảo cô hãy bình tĩnh lại, sau đó nói với vợ rằng anh ta đã kết hôn với Coder được 2 năm rồi. Những lời này khiến Sakina mất kiểm soát, lao thẳng về phía chồng. Tình hình nhanh chóng leo thang, xung đột bùng nổ ngay trong gia đình. Lúc này Sakina hoàn toàn không thể giữ được bình tĩnh. Trong ánh mắt cô ánh lên sự thất vọng và phẫn nộ. Cô cảm thấy mình đã bị chồng lừa dối. Sự thật bất ngờ này khiến cô không thể chấp nhận. Gia đình rơi vào hỗn loạn. Mỗi người đều vùng vẫy trong cơn sóng cảm xúc. Mâu thuẫn vợ chồng cùng sự che giấu đã dẫn đến sự tan vỡ của gia đình. Sakina quyết định dẫn các con rời khỏi nơi này. Cô nhìn người đàn ông trước mặt, trong lòng dâng lên cảm giác bị phản bội sâu sắc. Người chồng từng đối xử rất tốt với cô, giờ đây trong mắt cô đã trở thành kẻ phản bội, một kẻ tồi tệ.
Mẹ chồng cũng chìm trong nỗi đau và buồn bã sâu sắc. Bà không muốn nhìn thấy các cháu gái rời xa mình, mong có thể níu giữ sự toàn vẹn của gia đình này. Sakina lại một lần nữa xảy ra xung đột với chồng. Chỉ cần nhìn thấy người đàn ông đó, trong lòng cô đã trào dâng phẫn nộ và bất mãn. Cô từng hết lòng yêu thương chồng và tin tưởng anh ta, nhưng giờ đây tình yêu ấy đã bị sự phản bội thay thế. Còn hận thù như bóng tối bao trùm trái tim cô. Con gái chứng kiến cảnh cha mẹ xung đột. Cô bé một mình bò trên mặt đất, bất lực khóc nức nở. Người bà thấy cháu gái đau khổ như vậy, liền tiến lại an ủi cô bé. Sakina quyết định đưa con gái Roya đi, nhưng bị chồng ngăn cản. Giữa hai người xảy ra một cuộc giằng co. Roya trở thành tâm điểm của cuộc tranh chấp. Sau khi Sakina dẫn các con rời đi, mẹ chồng ngồi xổm xuống đất, ánh mắt dõi theo hướng con dâu rời xa. Dù Karim đã đưa được người vợ thứ hai trở về nhà, nhưng gia đình này đã hoàn toàn thay đổi. Tương lai phủ đầy những điều bất định. Mẹ chồng suy nghĩ một lúc, rồi đứng dậy, chạy theo hướng con dâu đã rời đi. Mẹ chồng không xảy ra cãi vã gay gắt với con dâu. Bà cầu xin con dâu đừng mang các cháu rời đi. Nhưng Sakina cho rằng mẹ chồng và con trai bà vốn không khác gì nhau. Dù lúc này mẹ chồng có thể đang đứng về phía cô, nhưng những mâu thuẫn và xung đột trong quá khứ khiến cô khó lòng chấp nhận. Lời khẩn cầu của mẹ chồng không thể thay đổi quyết định của con dâu. Bà còn kéo áo con dâu, cố gắng níu giữ cô lại. Sau khi Sakina rời đi, mẹ chồng ngồi một mình trên đất, đau buồn khôn xiết. Câu chuyện của gia đình này chất chứa những cảm xúc và xung đột phức tạp. Mỗi người đều đã trải qua những tháng ngày vô cùng khó khăn. Sakina đau đớn suốt dọc đường, dẫn theo hai đứa trẻ bước vào vùng hoang dã phía trước. Nước mắt cô dường như không thể ngừng rơi, trong lòng ngập tràn đau khổ và thất vọng. Người chồng từng tỏ ra chu đáo, quan tâm và yêu thương cô. Hình ảnh người cha tốt giờ đây đều trở nên giả dối. Sakina dẫn theo hai đứa trẻ, vừa đi vừa dừng, tâm trạng nặng trĩu, nước mắt không ngừng tuôn rơi. Dù cô căm hận chồng mình, nhưng sau khi rời xa anh ta, cô rơi vào cảnh bất lực và cô độc. Điều đó khiến cô vô cùng suy sụp. Cô không có nguồn thu nhập ổn định để nuôi sống hai đứa trẻ. Trong cuộc sống trước đây, dù cô không trực tiếp quản lý tiền bạc, nhưng ít nhất vẫn có thể dựa vào sự chu cấp của chồng. Cùng đàn cừu mang lại kế sinh nhai cho gia đình. Nhưng giờ đây cô gần như ra đi với hai bàn tay trắng. Cô đã mất đi sự hỗ trợ về kinh tế và nguồn lực trong gia đình. Trong xã hội Iran, địa vị xã hội và việc phân chia tài sản thường bất lợi đối với phụ nữ. Theo truyền thống, người chồng thường là trụ cột của gia đình. Tài sản và tiền bạc của gia đình phần lớn đều đứng tên người chồng. Điều này khiến những người phụ nữ như Sakina khi ly hôn hoặc gia đình tan vỡ phải đối mặt với sự bất công rất lớn.
Mặt trời đã lặn. Họ cần nhanh chóng tìm một nơi an toàn để nghỉ qua đêm. Nhưng mới đi được một đoạn không xa, con gái lại nói rằng mình đói bụng. Người mẹ đành cúi xuống nhặt một cành cây, chuẩn bị hái cho con một ít quả dại trên cây. Sakina dẫn theo hai đứa trẻ đến trước căn chòi gỗ nhỏ mà cô đã dựng vài ngày trước. Căn chòi gỗ này được cô xây dựng sau khi xảy ra mâu thuẫn với mẹ chồng. Một tuần trước, vì xung đột với mẹ chồng, Sakina đã dẫn theo hai con và một số dụng cụ đến vùng hoang dã này và bắt đầu dựng căn chòi gỗ. Cô đã mất 2 ngày để cẩn thận xây dựng căn chòi này. Cô sử dụng các dụng cụ để chặt cây, dựng nên một nơi ở tạm bợ. Khi đó, cô vô cùng cần một không gian của riêng mình, một nơi có thể sống độc lập, tránh xa những mâu thuẫn và bất an trong gia đình. Sau khi căn chòi được dựng xong, Sakina dẫn theo hai đứa trẻ, sống ở đây trong vài ngày. Thế nhưng ngay ngày hôm qua, Sakina đã hàn gắn lại mối quan hệ với mẹ chồng, và họ quay trở về nơi ở trước kia. Cô từng nghĩ rằng gia đình sẽ được hàn gắn trở lại, nhưng không ngờ rằng, ngay hôm nay, người chồng lại dẫn theo người vợ thứ hai, và đứa con của họ trở về nhà, khiến gia đình một lần nữa tan vỡ. Tình hình trở nên hỗn loạn và bất ổn hơn bao giờ hết. Quan trọng hơn cả là, giờ đây căn chòi gỗ trở thành nơi trú ẩn duy nhất của Sakina và hai đứa trẻ. Họ sẽ phải đối mặt với những thử thách phía trước, và suy nghĩ lại về con đường tương lai, làm thế nào để tìm ra hướng đi cho cuộc sống của chính mình. Trời bắt đầu tối dần, màn đêm sắp buông xuống. Sakina cũng dần ổn định lại cảm xúc, chuẩn bị cho bản thân và các con một chút hơi ấm và ánh sáng. Khi rời khỏi nhà, Sakina không mang theo bất kỳ thức ăn nào, nhưng lúc này Roya đã đói cồn cào. Vì vậy cô bước vào căn lều gỗ, bắt đầu tìm kiếm xung quanh. May mắn thay, ở một góc nhỏ, cô tìm thấy một ít thức ăn còn sót lại từ trước. Dù số lượng không nhiều, nhưng cũng đủ tạm thời xoa dịu cơn đói của con gái. Cô chuẩn bị đặt số thức ăn đó lên đống lửa trại, dùng ngọn lửa để nướng chín chúng. Trong đêm tối ấy, họ tạm thời giải quyết được cơn đói. Nhưng ngày mai, cuộc sống của họ sẽ phải đối mặt với những thử thách lớn hơn.